Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh nhà, một món bánh đặc trưng của xứ Thanh Hóa. Vừa ngon vừa mềm mại nè, được bao bọc ở bên ngoài là cái lớp bột nếp. Và ở bên trong có thêm nhân đậu xanh bùi bùi nè, ngọt, thơm, béo, dẻo. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Ở đây là mình có ngâm 150g đậu xanh khoảng 2 tiếng cho nó nở mềm, rồi mình cho vào trong nồi nấu. Mình thêm vào đây nửa lít nước ha. Đậu xanh đã ngâm mềm cho nên là nước cũng ít thôi. Rồi bắt lên trên bếp, các bạn sẽ nấu cho nó sôi lên, sau đó thì mình mở nắp ra. Phần đậu nó sôi rồi, bây giờ mình khuấy đều ha, rồi để lửa nhỏ cho nó cạn khô lại. Đây là phần đậu xanh mình đã nấu chín nè, để cho nó khô và nó nguội thì nó sẽ như vậy nè. Và bên đây là mình có nhánh gừng nhỏ để nấu nước đường cho nó thơm, kết hợp thêm chút muối nữa. Và đây là 300g đường mía nha, hay là đường chải. Nhánh gừng bây giờ các bạn sẽ xắt ra nhỏ nhỏ. Mình có thể xắt sợi mỏng, bào sợi, hoặc là mình xắt cho nó dài dài cũng được nữa, tùy ý thích. Mình có thêm 2 cái củ hành tím nữa. Bây giờ các bạn lột phần vỏ ra, để chút nữa mình xào nhân thì cái nhân của cái viên bánh nó sẽ thơm và nó ngon lắm. Rồi bây giờ sẽ xắt nhỏ nhỏ, hoặc là các bạn bào mỏng mình phi thơm cũng được nữa. Xắt nhỏ nhỏ thì sẽ băm lại cho nó hơi nhỏ nhỏ vậy nè, mình phi lên nó vàng và nó ngon. Rồi cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Các bạn cho cái phần hành tím hồi nãy đó. Nếu mà củ nhỏ nhỏ thì mình dùng khoảng 4-5 củ nha, để cho nhân nó mới thơm ngon. Cho hết cái phần đậu xanh nấu chín hồi nãy vô. Đậu xanh này mình nấu cho nó hơi khô nè, nãy giờ mình để nó nguội nên nó khô, thì cái phần đậu khô các bạn xên nhân nó nhanh. Và phần nhân này mình chỉ dằn vô chút muối thôi, rồi cũng đảo đều lên. Lúc này nó sẽ dẻo, nó quyện hơn và nó thơm cái mùi hành phi dữ lắm. Các bạn đảo thêm chút xíu nó được rồi, tại vì nước đường của mình nó đã ngọt nên là nhân không có cần phải thêm cái vị ngọt đâu, chỉ cần nó dằn chút muối cho nó có cái vị hơi đậm đà. Rồi vậy tắt bếp nha. Phần bột thì mình dùng ở đây 300g bột nếp, thì các bạn dùng loại nào cũng được hết, là khoảng 2 chén đó. Bên đây là mình có thêm chút muối nữa nè. 280ml nước ấm, nước khoảng 50 độ thôi. Rồi bây giờ sẽ pha bột ha, cho hết 2 chén bột nếp vào thau, thêm tí muối nữa, trộn sơ lên cái. Mình thấy làm bằng nước ấm ấm thì cái bột của mình nó nhanh nở và nó dẻo hơn so với các bạn làm nước lọc bình thường. Nên là nước ấm mà mình uống được là mình nhồi bột được nha, chứ không có cần phải nước sôi. Nếu mà nước sôi là nó bị chảy, là nó bị nhão bột nữa đó. Cứ trộn cho thật đều lên. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết với Shopee, thì mời các bạn bấm vào kênh hoặc là bấm vào phần mô tả video, rồi lựa chọn các sản phẩm mua ủng hộ mình nha. Bây giờ sẽ nhồi lên, nhồi từ từ vậy nè, cho khối bột nó dẻo. Nếu mà bột của các bạn có hơi khô thì mình cho thêm chút nước ấm nữa, không sao hết nha. Cho hết cái phần đường đã chuẩn bị vô. Cái đường này là đường thùng nè, hay là đường mía mà nó chảy chứ không phải đường thốt nốt. Nếu mà đường thốt nốt là không có đúng với cái bánh này. Thì mình bắt lên trên bếp, mình nấu lửa nhỏ cho nó tan ra cái. Cái bước này cũng giúp cho đường của mình nó thơm nè, và nó có màu hấp dẫn hơn. Sau khi mà đường nó tan, nó dẻo vậy thì là được rồi. Các bạn không nấu lâu quá nha, nó bị đắng hết. Rồi bây giờ mình sẽ thêm nước vô. Nước thì các bạn thích ăn cái món này nó nhiều nước thì mình cho nhiều. Ở đây là mình thêm khoảng 700ml nước. Rồi cũng nấu cho đường nó tan và nước nó sôi lên nha. Đó, bây giờ mình thấy nó tan ra nè, mình cho một chút muối vô, thêm gừng hồi nãy mình sắc vô. Cái màu nó cũng đẹp nữa, lúc này nó thơm dữ lắm. Quay trở lại bột, bây giờ các bạn nhồi sơ lại cái nha. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái viên bột. Bột này là mình vo nó sẽ dẻo dẻo mềm mềm, chứ nó đừng có khô quá. Nếu mà nó khô các bạn cho vào nước đường là nó dễ bị cứng lắm, nó không ngon. Rồi cái lấy cái đậu xanh cho vô, không có cần phải vo viên đậu xanh trước đâu, cứ cho vô cái mình túm lại
Bột mà có dư thì các bạn lấy bỏ bớt ra. Cứ 2 lượng bột 1 lượng nhân là cái viên bánh nó ngon. Cho thẳng vào cái nồi nước đường đang nóng luôn. Bỏ nhân giờ mình làm tiếp nha, cứ làm tương tự đi. Thì cái phần nước đường nó đang nóng á, nên là mình cho vào luôn, rồi một chút nữa các bạn bắt lên trên bếp. Thì mình cho vô khoảng 5-7 viên thôi ha. Bắt lên trên bếp cho nó sôi lên chứ không thôi là nó chảy á. Tại vì hồi nãy thấy nước đường còn nóng nên nhắc xuống làm. Rồi bây giờ vừa nấu thì các bạn vừa vo bánh cho vô luôn, vậy thì nó không chảy nè. Đẩy nhẹ cái rồi cái mình cho vô tiếp nha, cứ làm tương tự cho đến hết cái phần bột và nhân. Rồi bây giờ mình để lửa vừa vừa thôi, mình nấu cho nó chín bột để cho nó rút cái nước đường vào trong cái viên bánh, và bánh của mình nó chín, nó nổi lên trên mặt hết là được à. Mình nấu không có cần lâu quá đâu, nấu chứ chỉ cần khoảng 10 phút từ lúc mà mình cho viên bột vô, sau đó là bánh nó chín rồi. Các bạn nhìn thấy giống như là cái bánh trôi của Hà Nội, và nó cũng giống như cái viên chè trôi nước của miền Nam vậy đó. Khi ăn thì các bạn múc ra chén, rồi mình có thể kết hợp với một chút xíu mè, hoặc là mình ăn không cũng ngon luôn, vì nó thơm cái đường mía nè. Bên trong thì có thêm đậu xanh. Lớp bột ở bên ngoài thì mềm dẻo, và đặc biệt cái món bánh nhè này là mình phải ăn nóng nha, nó mới ngon, vì nó thơm á. Còn các bạn để nguội thì cái độ thơm của đường nó sẽ giảm lại, cũng như là cái viên chè của mình nó sẽ hơi dai hơn chút. Rất là hấp dẫn luôn á. Mình thấy thơm cái mùi đường nè, kết hợp với cái mùi của gừng nữa, thơm ngon quá chừng luôn. Bên trong thì nhân đậu xanh. Ngoài nhân đậu xanh này thì các bạn cũng có thể cho thêm dừa non mình sắc nhỏ nhỏ trộn vào trong đậu xanh sên cũng ngon nữa đó. Nhưng mà mình thấy cái bánh này nè, ăn nó dẻo mềm, phần bột thì nó thơm phức à. Nếu mà thay vì chè trôi nước thì các bạn phải luộc riêng, sau đó thì mình mới cho vào nước đường. Và nước đường thì là đường thốt nốt hoặc là đường cát. Còn ở đây mình làm bằng cái đường chải, đường mía này nè, thì nó có cái mùi thơm rất là đặc trưng luôn. Một món bánh nhè tuổi thơ của Thanh Hóa mà ai đã từng ăn rồi thì không thể nào quên cái hương vị này luôn á. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và đừng quên xem thêm các sản phẩm ở trong kênh, lựa chọn phù hợp mua ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.